Wow, thật đúng với những gì tôi dự đoán. Hãy nhìn mà xem, chap 182 đã có bước chuyển biến trong nội tâm của Yoru. Chap này thực sự là một khoảnh khắc kỳ lạ và cảm động giữa Asa và Denji. Và cũng có một khoảnh khắc rất cảm động của Yoru nữa, ít nhất là đối với một ác quỷ. Nhưng này, tại sao lại đưa Power vào đây? Tôi không hiểu nổi nữa. Đầu óc tôi đang cảm thấy rối tung hết cả lên. Bắt đầu thôi nào. Cùng phân tích xem chúng ta có thể khai thác được những gì từ chap này nhé. Trong chap trước, ngay giữa cảnh Yoru hôn Denji và giống như mọi chap khác của Chainsaw Man, series này khó đoán đến mức không thể tin nổi. Tôi nói thế vì cũng giống với mọi người, chúng ta không mong đợi Yoru lại có những hành động mềm yếu như vậy. Cô ta hôn Denji một cách nhẹ nhàng và đó gần như là tất cả. Không có cảnh nóng bỏng kỳ lạ nào cả. Mà thật ra có lẽ đó là điều tốt, vì mọi người biết rồi đấy. Tôi không muốn ăn một gậy của YouTube vì vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng đâu. Nhưng mà đôi khi Fujimoto làm tôi tự hỏi, liệu có ngày nào đó ngài ấy sẽ để Denji làm mấy cái thứ đó với một con quỷ gì đó không nhỉ? Chắc là không có chuyện đó đâu. Nhưng Yoru trong một khoảnh khắc rất bất ngờ mà cũng rất quen thuộc, cô ta hôn Denji rồi dừng lại, ngồi xuống hai chân và bảo rằng khóc lóc chẳng giúp được gì. Cô muốn lên kế hoạch trốn thoát. Điều này thực sự buồn cười vì nếu nghĩ kỹ, không lâu trước đó Asa đã đột nhập vào trụ sở của cục bảo an để cứu Denji. Và giờ Yoru lại hy vọng cậu sẽ giúp cô ta trốn khỏi cái mà có thể gọi là địa ngục cải tiến này hay không. Tôi cũng thắc mắc không biết Fujimoto có chủ đích làm tương phản giữa trụ sở của cục bảo an và địa ngục không? Vì ở cốt lõi của câu chuyện, cả Denji và Asa đều đang bị cuộc sống của mình chơi đùa. Cũng có một điều nữa làm tôi khá tò mò là việc Denji ngắt lời Yoru. Có vẻ cô ta sắp đề nghị điều gì đó khác nữa. Cậu ta ngắt lời cô và đúng như chúng ta nghĩ, hỏi tại sao cô ta lại hôn mình. Điều này khiến Yoru bắt đầu đỏ mặt như một cô gái trung học sau nụ hôn đầu tiên. Sau đó cô ấy nói rằng bởi vì Denji rất dễ thương khi khóc. Tôi không phải chuyên gia trong các mối quan hệ, cũng chẳng phải là người được nhiều người khác giới để mắt đến. Nhưng tôi khá chắc là bảo một người đang khóc rằng họ trông dễ thương có thể nói là khá sến. Nhưng tôi cũng nghĩ đây là một chiêu trò rất tuyệt vời từ phía Fujimoto, kết hợp bản chất của những con quỷ và cái mà rất nhiều người phụ nữ hay ngay cả đàn ông cũng phải trải qua trong cuộc sống. Tôi nghĩ thật thông minh khi gắn cái tính toxic này với Yoru để cho thấy rằng ngay cả khi cô ta yêu ai đó, tình yêu của cô ta vẫn mang tính ích kỷ qua lăng kính của một con quỷ. Mặc dù Yoru có vẻ quan tâm, nhưng sự quan tâm đó vẫn mang tính ích kỷ. Vì đến cuối cùng, tất cả những gì quan trọng là Yoru nghĩ về bản thân mình. Vì vậy, tôi cũng không có quá gì ngạc nhiên khi Yoru lại tiếp tục hôn Denji thêm một lần nữa. Và nếu có một thiết bị nào đó có thể đo mức độ độc hại của Yoru, tôi nghĩ nó sẽ phá vỡ cả cái thang đo ấy. Làm sao có thể nói ra điều đó rồi lại đỏ mặt như vậy, sau đó lại nghĩ rằng điều đó là ổn? Thật là điên rồ. Nhưng chính cái tính cách hoang dã này của cô ta khiến tôi thấy nó hấp dẫn. Không chút liêm sỉ nào cả, Yoru cứ thế mà làm. Denji sau đó đẩy cô ta ra và hỏi rằng tại sao cô lại liên tục quấy rối cậu ấy. Bởi vì trong cuộc đời Denji, cậu chỉ luôn có những cảm xúc ham muốn cực độ khi được gần gũi với những người phụ nữ khác. Nhưng cuối cùng thì tại sao cuộc sống của cậu vẫn chẳng có chút thay đổi, vẫn là một cái mơ hỗn độn. Tôi nghĩ sẽ có những thời điểm mà chúng ta có thể đồng cảm được một phần nào đó, tùy thuộc vào từng trường hợp. Nhưng đối với Denji đó là một câu chuyện khác. Mối quan hệ của cậu với phụ nữ có thể là một vấn đề. Cậu ấy vẫn luôn tìm kiếm hạnh phúc một cách chân thật. Tuy nhiên nó lại rất ngây thơ và đơn giản, và đó không phải là điều xấu. Với tôi, nếu được căn dặn với cậu ấy trong một câu nói, thì đó là lấy những gì mà mình cần và đi thôi. Cảm giác như Denji chỉ khao khát một cuộc sống đơn giản, chỉ cần hạnh phúc là đủ. Cậu không muốn sự nổi tiếng của Chainsaw Man, đó là điều từng khiến cậu ấy hạnh phúc. Nhưng rồi Denji nhận ra gia đình và tình yêu mới thực sự quan trọng với mình, vì cậu ấy đã mất quá nhiều rồi. Với Denji, tất cả đều bắt nguồn từ sự tổn thương, nhưng điều đó không làm giảm đi bản chất ngây thơ, trẻ con của cậu ấy. Sự tương phản giữa vẻ ngoài của một người đàn ông mạnh mẽ như Chainsaw Man và tính cách dễ tổn thương mơ mộng của Denji thực sự là một trong những yếu tố khiến cậu ấy trở nên thú vị. Nhưng cái mơ mộng đó lại trở thành một chiếc bẫy trong thế giới tàn nhẫn này, nơi cậu ấy cứ mãi tìm kiếm những thứ vĩnh viễn không thể với tới được. Hình ảnh Denji muốn trốn thoát khỏi Yoru chỉ là một dấu hiệu rõ ràng của việc cậu ấy không muốn tiếp tục bị cuốn vào cuộc sống đầy khổ sở này. Denji chỉ muốn thoát ra khỏi cái vòng luẩn quẩn của việc phải đối mặt với những con quỷ, những người phụ nữ hay thậm chí là chính bản thân mình. Thế nhưng điều đáng nói là Yoru lại chẳng có ý tha cho cậu. Cô ta tiếp tục đẩy cậu về phía trước, thách thức cậu trong cuộc chiến không có hồi kết. Nhưng ngay lúc này,
cả Asa và Denji đều đang bị dồn ép đến một mức độ mà họ không thể thoát ra được nữa. Sự hiện diện của Yoru, sự đổ vỡ của mối quan hệ với Power, tất cả khiến cả hai đều cảm thấy mình bị mắc kẹt trong một trò chơi mà họ không muốn chơi, nhưng lại không thể dừng lại. Và trong khi Denji không nhận ra điều này, Asa lại tiếp tục tìm cách để giải thoát cho cả hai. Mặc dù có vẻ như cô ấy cũng không có lựa chọn nào ngoài việc tiếp tục theo đuổi con đường đã chọn. Chúng ta cũng không thể không nhắc đến một yếu tố quan trọng khác trong câu chuyện này, đó chính là sự tự do và cái giá phải trả cho sự tự do đó. Nhân vật Chainsaw Man hay Denji không chỉ là hình mẫu của một người chiến đấu để tồn tại, mà còn là hình mẫu của một người đang tìm kiếm một ý nghĩa sâu xa hơn trong cuộc sống. Cậu muốn được sống một cách tự do, thoát khỏi sự kiềm chế, khỏi những ràng buộc mà xã hội hay thậm chí là những con quỷ áp đặt lên mình. Điều này càng rõ ràng khi chúng ta nhìn vào cách mà Denji đối diện với những tình huống khó khăn. Cậu ấy không phải là người hoàn hảo, cũng không phải lúc nào cũng biết làm gì để giải quyết mọi vấn đề. Tuy nhiên, chính sự đơn giản trong cách sống cũng như những khao khát nhỏ bé mà cậu ấp ủ đã khiến Denji trở thành một nhân vật mà bất kỳ ai cũng có thể cảm thông. Tự do đối với Denji không phải là việc có được mọi thứ mình muốn, mà là có quyền lựa chọn và có thể sống mà không bị ai kiểm soát. Mặt khác, Asa và Yoru lại là những nhân vật có nội tâm cực kỳ phức tạp. Họ không chỉ chiến đấu với nhau mà còn chiến đấu với những cảm xúc thật bên trong mình. Asa với sự thông minh và quyết tâm cố gắng tạo ra sự thay đổi, nhưng lại gặp phải những rào cản đến từ Yoru, người không ngừng thao túng cô. Sự đối kháng giữa hai nhân vật này khiến cho câu chuyện trở nên đầy căng thẳng và khó đoán. Trong khi đó, những tình huống mà Denji phải đối mặt khiến cậu ấy tiếp tục phát triển. Mặc dù cậu có thể không hiểu hết những gì đang xảy ra, nhưng sự khôn ngoan trong hành động của Denji đã khiến cậu trở thành một trong những nhân vật mạnh mẽ, đầy tiềm năng. Denji là biểu tượng cho hy vọng, cho khát khao tìm kiếm điều tốt đẹp hơn. Nhưng phần quan trọng nhất của Chainsaw Man Chapter 182 lại nằm ở những khung chuyện cuối cùng. Sau khi Denji nôn ra quỷ tuyết giữa cuộc trò chuyện với Asa, cảnh chuyển sang một chiếc thuyền trên biển bao quanh bởi tuyết. Trang cuối cùng mô tả hai nhân vật từ phía sau. Một người có cặp sừng quỷ và người kia có cánh tay bị mất và tóc cột cao. Fujimoto không cần phải cho thấy gương mặt của các nhân vật này để chúng ta biết họ là ai, khi cả Power và Aki là những nhân vật biểu tượng nhất trong câu chuyện này ngoài Denji. Đây là một khoảnh khắc đặc biệt vì không ai thấy Aki hay Power trong suốt gần 100 chap, và hầu hết chúng ta đều cho rằng cả hai đã chết. Trong trường hợp của Power, lần cuối cùng cô xuất hiện là khi cô trao toàn bộ sức mạnh quỷ máu của mình cho Denji để đổi lấy một hợp đồng yêu cầu Denji xuống địa ngục để tìm quỷ máu mới. Điều này khiến chúng ta kỳ vọng một hiện thân mới của Power sẽ xuất hiện vào một lúc nào đó. Nhưng nhiều người cũng cho rằng cô ấy đã thực sự biến mất. Những khoảnh khắc cuối cùng của Aki trong Chainsaw Man là cảnh anh bị chính Denji giết. Làm cái chết của anh dường như còn chắc chắn hơn cả Power. Việc sử dụng đường viền đen quanh cảnh mô tả Aki và Power tạo ra cảm giác hoài niệm, giống như nhìn vào những bức ảnh gia đình đã lâu không gặp. Thật vậy, Power và Aki giống như gia đình của Denji, và cậu ấy thực sự đã không gặp họ một thời gian dài. Tuy nhiên, những đường viền đen của trang truyện này nó thể hiện rằng cảnh này có thể đang cắt ra khỏi hiện tại, hoặc ít nhất là chuyển đến thế giới thực bên ngoài chiều không gian của quỷ tuổi già. Đây có thể là một đoạn hồi tưởng, mở ra những ký ức quan trọng cho Denji, hoặc series có thể chuyển sang một arc ngắn về Power và Aki diễn ra trong quá khứ. Đó là trong trường hợp Power và Aki thực sự không được hồi sinh. Nếu họ được hồi sinh thì điều này sẽ mang đến những ẩn ý rùng rợn hơn. Sự trở lại của Aki cùng với Tuyết có ý nghĩa đặc biệt tượng trưng cho nhân vật của cậu. Trong những khoảnh khắc cuối cùng của Denji với Aki, cả hai đã tham gia vào trận chiến ném bóng tuyết. Khi trận chiến đó kết thúc, Aki đã chết và kể từ đó trong series không còn Tuyết xuất hiện nữa. Khả năng chúng ta sẽ không bao giờ thấy Tuyết trong Chainsaw Man là vì Pochita nuốt chửng quỷ tuyết ở cuối chapter 174. Quan trọng là Pochita cũng đã ăn quỷ miệng, quỷ bạch tuộc và quỷ vị đắng cùng lúc đó. Mặc dù quỷ miệng sau đó đã bị nôn ra trong cuộc chiến với Yoru, có khả năng Denji sẽ tiếp tục nôn ra các con quỷ khác mà Pochita đã nuốt trong các chap, có thể gây ra những ảnh hưởng khó lường lên thế giới. Mặc dù sự xuất hiện của Tuyết trong tình huống này có vẻ như là một thông điệp tích cực, mang lại hy vọng cho chúng ta nhớ về Aki và Power, nhưng nó cũng có thể là một điểm xấu. Mùa đông và Tuyết
thường được sử dụng trong những phép ẩn dụ cho thời kỳ khó khăn trong các tác phẩm hư cấu. Vì ý tưởng về cái lạnh và những thử thách của mùa đông thường tạo cảm giác bất an hoặc lo lắng. Trong khi ánh nắng vào mùa hè thường được liên kết với sự sống mới, thì bóng tối vào mùa đông thường đi kèm với cái chết. Theo ý này, mặc dù sự trở lại của Aki và Power chắc chắn là một điều tốt, nhưng lý do cho sự trở lại của họ có thể rất xấu, vì khả năng cả hai nhân vật thực sự đã chết ở phần 1. Sự trở lại của họ từ cõi chết có thể báo hiệu sự xuất hiện của quỷ cái chết, con quỷ mạnh mẽ nhất trong Chainsaw Man, cũng như quỷ tuổi già có khả năng vượt qua ảnh hưởng của tuổi già. Quỷ cái chết rất có thể có quyền kiểm soát mọi thứ đã chết. Nếu Power và Aki chỉ trở lại do sự xuất hiện của quỷ cái chết, rất có thể cả hai đã nằm dưới sự kiểm soát của nó. Trước trang cuối cùng, trang 182 là thực sự rất thú vị. Mặc dù có phần chậm rãi, nhưng nó đánh dấu một bước tiến quan trọng trong quá trình phát triển cá nhân của Denji. Sau trang cuối cùng, Chainsaw Man chap 182 có thể trở thành khoảnh khắc hào hứng nhất trong cả trăm chap qua của cả series. Sự trở lại của Aki và Power chắc chắn sẽ làm chúng ta phấn khích, và bản thân Denji sẽ cực kỳ vui mừng khi biết rằng họ vẫn ổn. Tuy nhiên, đây là Chainsaw Man. Không có điều gì là chắc chắn rằng Fujimoto sẽ đi đúng với những gì mà chúng ta muốn cả. Vì vậy chúng ta cũng nên chuẩn bị sẵn sàng tinh thần rằng quỷ cái chết và quỷ tuổi già có thể xuất hiện vào chap sau. Thông báo cuối cùng, tuần sau chúng ta vẫn có chap mới. Mọi người thấy sao với chap mới của Chainsaw Man? Nó có làm thỏa mãn các bạn sau hơn một tuần nghỉ hay không? Hãy để lại ý kiến cho tôi được biết xuống phần bình luận phía dưới nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo dõi thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!